Xin kính chào quý vị. Kính thưa quý vị, 7 tháng đầu năm 2025, xuất khẩu cá tra Việt Nam ghi nhận mức tăng trưởng ấn tượng trong bối cảnh thương mại toàn cầu nhiều biến động. Theo số liệu của Hải quan Việt Nam, kim ngạch xuất khẩu cá tra đạt hơn 1,2 tỷ đô la Mỹ, tăng 11% so với cùng kỳ năm 2024. Đây là con số cho thấy sự bền bỉ của ngành trước những thách thức từ thị trường và chính sách quốc tế. Bức tranh thị trường có nhiều điểm sáng và gam tối. Trung Quốc và Hồng Kông tiếp tục duy trì là nhà nhập khẩu nhiều nhất cá tra Việt Nam. Tính đến hết tháng 7 năm 2025, xuất khẩu cá tra sang thị trường này đạt 302 triệu đô la Mỹ, giảm 4% so với cùng kỳ năm ngoái, chiếm gần 25% tỷ trọng trong tổng giá trị cá tra Việt Nam xuất khẩu sang các thị trường. Tính riêng tháng 7 năm 2025, xuất khẩu cá tra sang thị trường này giảm 3%, đạt hơn 53 triệu đô la Mỹ, phản ánh sự chững lại về nhu cầu, đặc biệt trong phân khúc cá tra nguyên con và phi lê đông lạnh. Kính thưa quý vị, khối CPTPP trở thành điểm sáng nổi bật về nhập khẩu cá tra Việt Nam. Xuất khẩu cá tra Việt Nam sang CPTPP trong 7 tháng đầu năm nay đạt 208 triệu đô la Mỹ, tăng 34% so với cùng kỳ năm ngoái. Sự tăng trưởng này đến từ các thị trường như Canada, Malaysia và một số nước châu Mỹ, nhờ ưu đãi thuế quan và ổn định nhu cầu tiêu dùng. Xuất khẩu cá tra Việt Nam sang Mỹ trong 7 tháng đầu năm nay đạt 206 triệu đô la Mỹ, tăng 8% so với cùng kỳ năm ngoái. Riêng tháng 7 năm 2025, thị trường này tiêu thụ 31 triệu đô la Mỹ cá tra, giảm nhẹ 0,3% so với tháng 7 năm 2024. Tuy nhiên, chính sách thuế quan mới dự kiến áp dụng từ mùng 1 tháng 8 đang tạo ra nhiều dấu hỏi lớn cho triển vọng những tháng cuối năm. Kính thưa quý vị, Brazil tiếp tục cho thấy tiềm năng khi 7 tháng đầu năm nay, xuất khẩu cá tra sang thị trường này đạt 106 triệu đô la Mỹ, tăng 64% so với cùng kỳ năm ngoái. Thế nhưng đây cũng là thị trường đang đối mặt nguy cơ chịu tác động gián tiếp từ thuế Mỹ 50% và Mỹ dự kiến áp dụng thuế đối ứng hàng hóa có xuất khẩu từ nước này nếu cá thịt trắng nằm trong danh mục bị ảnh hưởng. Tính đến hết tháng 7 năm 2025, xuất khẩu cá tra sang EU đạt 104 triệu đô la Mỹ, tăng 5% so với cùng kỳ năm 2024. Trong đó, Tây Ban Nha, Bỉ, Italia và Pháp đều tăng trưởng tốt, bù đắp phần suy giảm tại Đức và Hà Lan, hai thị trường truyền thống nhưng có xu hướng siết chặt các tiêu chuẩn kỹ thuật và môi trường. Kính thưa quý vị, sản phẩm chế biến sâu có thể coi là điểm nhấn mới của cơ cấu xuất khẩu cá tra Việt Nam. Phi lê cá tra đông lạnh vẫn là sản phẩm cá tra chủ lực Việt Nam xuất khẩu sang các thị trường. Giá trị xuất khẩu sản phẩm này trong 7 tháng đầu năm nay đạt 976 triệu đô la Mỹ, tăng 11% so với cùng kỳ năm ngoái. Đáng chú ý, xuất khẩu cá tra chế biến mã RED16 đạt 30 triệu đô la Mỹ trong 7 tháng đầu năm, tăng 41% so với cùng kỳ năm 2024. Sự gia tăng này phản ánh xu hướng chuyển dịch sang sản phẩm có giá trị gia tăng cao hơn, đáp ứng các yêu cầu khắt khe của thị trường, đồng thời giảm bớt rủi ro từ thuế quan và biến động giá nguyên liệu. Từ nay đến cuối năm, xuất khẩu cá tra Việt Nam sẽ chịu ảnh hưởng đồng thời từ nhiều yếu tố. Chính sách thuế quan mới của Mỹ nếu áp dụng có thể tạo ra sự dịch chuyển nguồn cung trong chuỗi cá thịt trắng toàn cầu, mang đến cả cơ hội mở rộng thị phần và rủi ro về cạnh tranh giá. Ngoài ra, nhu cầu tại Trung Quốc cần được theo dõi sát, nhất là trong bối cảnh thị trường này đang nhạy cảm với biến động giá và tồn kho. Hơn thế nữa, EU và CPTPP được dự báo tiếp tục là điểm tựa nhờ thế FTA và sức mua ổn định. Kim ngạch xuất khẩu cá tra cả năm 2025 dự báo đạt 2 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu này, doanh nghiệp cần chủ động điều chỉnh giá, đa dạng hóa sản phẩm, tận dụng tối đa ưu đãi thuế quan, đồng thời linh hoạt ứng phó với biến động chính sách và thị trường quốc tế. Ngành cá tra Việt Nam đang đứng trước cơ hội củng cố vị thế trên bản đồ thủy sản thế giới, nhưng chặng đường phía trước đòi hỏi sự chuẩn bị kỹ lưỡng, chiến lược linh hoạt và một tầm nhìn dài hạn để vượt qua những thử thách đang tới gần. Trên đây là bản tin nhận định thị trường thương mại thủy sản Việt Nam của Vasep. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.